bông. Cung nó bình. Cung qua pi quan bông. Ai cung bay mới kìa. Xong rồi em được phận. Đây mình trang bông. Này là bông này là trang phải không? Này. Đây là trang này. Là cái tiêu. Ông khai ban được bông ở đây buộc bay hả? Bay không? Cho xin chụp cho con bông bay. Bông khai cho mình bông. Tại đứng nè mẹ. Cha ơi, đứng kia bông. Kia pi quan phép. Ôn con trai nè, ôn hai bông này. Giờ gặp Phi hay chụp mới bây giờ. Làm chặt tên á. Con ơi, thằng O pin mình cái mấy mình trên được kia. Giờ bông không phải ăn không sai ở phải tiêu quá. Con nhà đây làm không? Bánh đúng quá. Bánh sống hả? Em làm sao không? Bánh sống đây lên sợi bông chăn chưa? Nghe con nghe mà. Con nhâm lần hả? Không theo con chăn tinh con đấy. Ba. Bây giờ tinh con cũng sao con thiên ha.
Anh lưng anh đây môi mà Đi cô ăn bò. Đây là lưng của bố kia đây như à đấy chứ ngồi lên Dạ bò. ổn đấy rồi hai xong Đâu rồi bông đâu cái này không bò. đã anh ấy bày Trăm tỷ còn trăm tỷ. Lặp lại bay rồi. Chơi giống hay ấy. Nghe. do bánh khô ta bán nữa Buồn. luôn bánh sái bán Bay. bày Trăm tháng chứ một anh chào mà thắng á. nghe đấy Bông rồi. Anh Châu, còn không mà cho anh tiền. Ok, bàn một bàn. Rồi khăn không? Nhà mày khăn không? Không, khăn không? Quay kia. ở cái túi và đông ma này Bác to đấy à? Cho anh khăn thôi. Ở nhà mày khăn không? Bàn này. cùng Cùng. Đấy, mình lôi ở đây. cái ố của